bài Tứ Linh Đao. Hướng đông chấp thủ nghiêm chào. Chụm về tay phải cầm đao loan liền. Lùi chân tay kéo lên trên. Chém qua trái phải vớt liền một phen. Nghiêng về rùa núp lá sen. Chém ngang phát cỏ bay lên phượng hoàng. Đỡ đâm hình dạng kỳ lân. Chéo chân chém dưới, bước lên chẻ đầu. Hướng Tây nào khác gì đâu. Hướng Nam xoay vớt bay lên Phượng Hoàng. Đỡ trên chém dưới hai lần. Đao dân ngang mặt bay sau nhảy chồm. Chém liền hai ngọn dưới trên. Hướng Bắc như thử xoay tròn tứ môn.
tung mình cá vượt Vũ Môn. Tọa địa hổ giáng phi long theo liền. Trở về bái tổ tiếp liên. Chậm chân tại chỗ, tứ linh hết bài.